Vì sao Ngọc Trinh đã bị xử phạt vi phạm hành chính nhưng vẫn bị khởi tố hình sự? Như chúng ta đã biết, chiều ngày 19 tháng 10 năm 2023 mạng xã hội Việt Nam dậy sóng với thông tin diễn viên người mẫu Ngọc Trinh đã bị khởi tố và bắt tạm giam về hành vi gây rối trật tự công cộng theo quy định tại Điều 318 Bộ Luật Hình sự 2015, sửa đổi bổ sung 2017. Đến đây sẽ rất nhiều người thắc mắc, không hiểu vì sao trước đó ngày 9 tháng 10 năm 2023 Ngọc Trinh đã bị đội cảnh sát giao thông trật tự công an thành phố Thủ Đức ra quyết định xử phạt vi phạm hành chính 8,5 triệu đồng về hai lỗi vi phạm luật giao thông đường bộ hiện hành, là nằm trên yên điều khiển xe mô tô và không có giấy phép lái xe, nhưng đến ngày 19 tháng 10 năm 2023 lại bị khởi tố hình sự về tội gây rối trật tự công cộng. Hãy cùng chúng tôi phân tích về việc này. Không ít người trong chúng ta đã từng nghe đâu đó, nguyên tắc một người sẽ chỉ bị xử lý hành chính hoặc hình sự cho cùng một hành vi vi phạm pháp luật. Điều đó có đồng nghĩa với việc Ngọc Trinh đã bị xử phạt vi phạm hành chính thì sẽ không phải chịu trách nhiệm hình sự. Theo quy định tại Điều 62 Luật xử phạt vi phạm hành chính 2012, sửa đổi, bổ sung 2020. Trong quá trình xem xét xử phạt vi phạm hành chính, nếu xét thấy hành vi vi phạm có dấu hiệu tội phạm thì người có thẩm quyền ra quyết định xử phạt phải chuyển hồ sơ cho cơ quan có thẩm quyền tiến hành tố tụng hình sự. Nếu trong quá trình thi hành quyết định xử phạt vi phạm hành chính, hoặc kể cả đã thi hành quyết định xử phạt hành chính, người có thẩm quyền xử phạt nhận thấy hành vi vi phạm có dấu hiệu tội phạm thì phải chuyển hồ sơ cho cơ quan có thẩm quyền tiến hành thủ tục tố tụng hình sự. Trường hợp cơ quan có thẩm quyền tố tụng hình sự ra quyết định, không khởi tố vụ án, nếu hành vi chưa đủ yếu tố cấu thành tội phạm, thì hồ sơ sẽ chuyển trả cho cơ quan có thẩm quyền xử phạt vi phạm hành chính để tiếp tục xử lý. Trường hợp cơ quan có thẩm quyền ra quyết định khởi tố vụ án thì người đã ra quyết định xử phạt hành chính sẽ ra quyết định hủy bỏ quyết định xử phạt hành chính đối với người vi phạm. Ngược lại, nếu cơ quan có thẩm quyền tố tụng hình sự đang thụ lý, giải quyết hành vi vi phạm pháp luật nhưng trong quá trình điều tra xác định hành vi này chưa đủ yếu tố cấu thành tội phạm thì cơ quan có thẩm quyền sẽ ra quyết định không khởi tố vụ án hình sự, quyết định hủy bỏ quyết định khởi tố vụ án hình sự, quyết định đình chỉ điều tra, quyết định đình chỉ vụ án, quyết định đình chỉ vụ án đối với bị can, và xác định hành vi này có dấu hiệu vi phạm hành chính thì cơ quan tiến hành tố tụng sẽ chuyển hồ sơ kèm theo văn bản đề nghị xử phạt vi phạm hành chính cho cơ quan có thẩm quyền xử phạt hành chính để xử lý. Theo Điều 63 Luật xử phạt vi phạm hành chính 2012, sửa đổi bổ sung 2020. Như vậy, chúng ta có thể thấy rằng Ngọc Trinh mặc dù đã bị xử phạt vi phạm hành chính nhưng sau đó bị khởi tố hình sự cũng không trái với nguyên tắc cùng một hành vi vi phạm sẽ không phải vừa chịu trách nhiệm hành chính vừa chịu trách nhiệm hình sự, chịu trách nhiệm hai lần cho cùng một hành vi. Trường hợp này người đã ra quyết định xử phạt hành chính, sẽ hủy quyết định xử phạt đã ban hành đối với Ngọc Trinh, và Ngọc Trinh sẽ phải chịu trách nhiệm hình sự nếu cơ quan tố tụng xác định hành vi của Ngọc Trinh có đủ yếu tố cấu thành tội phạm. Do đó, sẽ không có gì đảm bảo là bạn sẽ không bị xử lý hình sự mặc dù trước đó bạn đã bị xử phạt hành chính. Đến đây nhiều bạn sẽ đặt ra câu hỏi, vì sao hành vi của Ngọc Trinh bị khởi tố, có đáng không, trong khi rất nhiều trường hợp khác biểu diễn lạng lách, đánh võng, làm xiết với xe máy nguy hiểm hơn nhưng không bị khởi tố mà chỉ dừng lại ở việc bị xử phạt hành chính. Hãy cùng chúng tôi làm rõ vấn đề này ở phần tiếp theo nhé. Xin chào và hẹn gặp lại. Xin cảm ơn.